Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục bầm tím mắt trên website mạng y tế.vn. Bầm tím mắt, nó là gì? Bầm tím mắt đôi khi được gọi là một sinus, là một vết bầm tím xung quanh mắt. Khi một đối tượng đập vào mắt, lực tác động phá vỡ các mạch máu tinh tế trong mí mắt và các mô xung quanh, thu thập máu dưới da và gây ra sự đổi màu đen hoặc màu xanh trong mí mắt và xung quanh hốc mắt. Bởi vì da quanh mắt là tương đối mỏng và trong suốt so với da ở các bộ phận khác của cơ thể, màu đen và màu xanh của một con mắt bầm tím có thể có vẻ tối hơn và mạnh hơn so với những vết thâm tím ở nơi khác. Mặc dù nhiều người liên kết đôi bầm tím mắt với chiến đấu và bạo lực, chỉ có khoảng 15% chấn thương mắt gây ra bởi cuộc tấn công bạo lực. Đôi bầm tím mắt nhất xảy ra do tai nạn trong môn thể thao, trong công việc, trong một vụ tai nạn xe hơi hoặc trong quá trình sửa chữa nhà. Những người đàn ông có được khoảng 4 lần chấn thương mắt hơn phụ nữ, và bệnh nhân trung bình là khoảng 30 tuổi. Nguồn gốc của các chấn thương thường là một đối tượng thẳng thừng, một quả bóng chày, một cái búa, một hòn đá hay một mảnh gỗ, và những nơi thường gặp nhất của chấn thương là nhà. Tại một thời gian, nó cũng phổ biến cho các chấn thương mắt xảy ra trong tai nạn xe cơ giới. Thường là khi khuôn mặt của nạn nhân tấn công các bảng điều khiển. Tuy nhiên, số người bị thương mắt do tai nạn xe hơi đã giảm đáng kể vì túi khí và sử dụng bắt buộc dây an toàn. Gần 2,5 triệu người bị thương mắt đau thương xảy ra mỗi năm ở Hoa Kỳ. Đôi bầm tím mắt nhất là chấn thương bề ngoài mà không gây ra bất kỳ tổn thương vĩnh viễn cho mắt, hoặc đến các mô xung quanh nó. Khi tầm nhìn thay đổi sau khi một cú đấm vào mắt, đó là một dấu hiệu cảnh báo chấn thương có thể có nhiều hơn một vết bầm tím đơn giản. Lực của cú đánh có thể đã bị gãy xương đã hình thành trong hốc mắt, hoặc cấu trúc của mắt chính nó có thể bị hư hỏng. Triệu chứng một bầm tím mắt gây ra sự đổi màu sưng và màu đen và màu xanh của mí mắt và các mô mềm xung quanh mắt. Đôi khi, chấn thương có kết quả trong một bầm tím mắt cũng gây ra các khu vực nhỏ của chảy máu trong tròng trắng của mắt và lớp lót bên trong của mí mắt. Nếu bạn có sự đổi màu sáng màu đỏ hoặc đỏ đậm của nhãn cầu của bạn, bạn có một vấn đề khác. Sự đổi màu này rất có thể là do một tình trạng gọi là xuất huyết kết mạc. Có nghĩa là một mạch máu nhỏ trong phá vỡ mắt và chảy máu. Chảy máu này có thể được gây ra bởi chấn thương, hoặc buồn nôn hoặc nôn. Như một bầm tím mắt, màu sắc thay đổi từ một xuất huyết kết mạc thường mất đi từ từ trên riêng của mình. Và điều kiện không cần điều trị. Chẩn đoán bạn thường có thể chẩn đoán một bầm tím mắt chính mình. Thời gian dự kiến hầu hết sưng và đổi màu biến mất trong vòng từ 7 đến 10 ngày sau khi chấn thương. Màu sắc của vùng da quanh mắt sẽ làm thay đổi trong quá trình phục hồi. Thường thấy nhạt xanh và màu vàng là độ tuổi máu và được xóa khỏi mô phòng chống. Hầu như tất cả các chấn thương mắt có thể được ngăn chặn. Để giảm nguy cơ chấn thương mắt, sử dụng kính thích hợp bảo vệ mắt trong công việc. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng mặt nạ, kính bảo hộ và kính bảo vệ mắt khác có thể làm giảm nguy cơ chấn thương mắt công việc liên quan tới hơn 90%. Nếu bạn là một vận động viên, yêu cầu một bác sĩ nhãn khoa có kinh nghiệm, chuyên viên đo mắt hoặc bác sĩ nhãn khoa để được giúp đỡ trong việc lựa chọn kính bảo vệ mắt thích hợp cho môn thể thao của bạn. Bóng chày và bóng rổ gây ra số lượng lớn nhất của chấn thương mắt. Khi một quả bóng chày hay bóng rổ đập vào mắt, có một nguy cơ hơn chấn thương nghiêm trọng bao gồm gãy xương của hốc mắt. Nó là nguy hiểm cho trẻ em hoặc người lớn tham gia vào đấm bốc nghiệp dư. Viện Hàn Lâm Nhi khoa Hoa Kỳ phản đối các môn thể thao boxing cho những người trẻ tuổi. Luôn luôn thắt dây an toàn khi bạn đi xe trong một chiếc xe hơi. Dây an toàn và khai thác vai giúp bảo vệ đôi mắt của bạn, xương mặt và phần trên cơ thể từ tác động bảng điều khiển và các thương tích khác. Ngay cả khi xe của bạn được trang bị túi khí. Đối với thanh thiếu niên chơi bóng chày, chấn thương mắt có thể được giảm bằng cách sử dụng mặt nạ và bóng an toàn. Đó là quả bóng mà gây thương tích ít hơn khi họ tấn công một người. Quả bóng an toàn bao gồm những quả bóng cao su, quả bóng tennis và đặc biệt giảm tác động quả bóng có một lõi mềm hơn. Điều trị nếu bạn có một bầm tím mắt.
Áp dụng nén lạnh chẳng hạn như một túi nước đá hoặc mát vải ẩm để mắt bị thương ít nhất 15 phút ngay sau khi chấn thương của bạn để giúp giảm đau, sưng và đổi màu. Khi gọi một chuyên nghiệp, đôi bầm tím mắt nhất là không nguy hiểm hơn một vết bầm tím đơn giản trên cánh tay hoặc chân của bạn. Có lần, tuy nhiên, khi một bầm tím mắt có thể là một dấu hiệu của một vấn đề nghiêm trọng hơn, chẳng hạn như gãy xương của hốc mắt hoặc chấn thương bên trong của mắt. Gọi cho bác sĩ ngay lập tức nếu bầm tím mắt của bạn được đi kèm với bất kỳ triệu chứng sau đây. Giảm thị lực, nhìn mờ hoặc nhìn đôi, khó khăn trong việc chuyển mắt theo hướng nào, nhìn lên, xuống, sang phải hoặc trái, đèn nhấp nháy hoặc hạt lép, điểm nhìn thấy của một mắt mà đi theo với lĩnh vực của bạn, nhìn như bạn di chuyển đôi mắt của bạn, phòng của mắt bị thương ra khỏi hốc mắt của nó hoặc xuất hiện màu mắt như là bị chìm trong tê gò má hay răng hàm trên của bạn trên cùng bên mắt bị thương. Trong đó có thể là một dấu hiệu của tổn thương thần kinh liên quan đến gãy xương của hốc mắt, một vết cắt trên mí mắt của bạn hoặc trên các bề mặt bên trong mắt của bạn. Tiên lượng bầm tím mắt không biến chứng, lành không có biến chứng. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.